Cảm ơn những bạn sau đã bấm theo dõi kênh Heo Tắm Nắng Shop nhé. Cảm ơn Thảo Phương đã theo dõi kênh này. Cảm ơn bạn Anh Thư đã follow Heo Tắm Nắng Shop. Cảm ơn bạn Hồng Ngọc đã đăng ký kênh Heo Tắm Nắng Shop. Mình viết ở trên live TikTok cơ mọi người, trên đó viết được nhiều nha. Cảm ơn bạn Quỳnh Anh đã theo dõi Heo Tắm Nắng Shop. Cảm ơn bạn Chi Linh đã bấm sub kênh Heo Tắm Nắng Shop. Các bạn com tên và chữ đã đăng ký nha, hoặc là đã follow. Cảm ơn bạn Thanh Châu đã theo dõi kênh Heo Tắm Nắng Shop. Cảm ơn bạn Thanh Hằng đã đăng ký kênh Heo Tắm Nắng Shop. Cảm ơn Di Phát đã tặng hoa hồng nha. Cảm ơn bạn Đức Nguyên đã tặng hoa hồng cho mình. Này là mấy bạn tặng ở trên live á mọi người. Cảm ơn Ái Vi đã follow Heo Tắm Nắng Shop. Cảm ơn bạn Ngọc Ánh đã theo dõi kênh Heo Tắm Nắng Shop.